Rồi, tôi vừa mới đổi địa điểm vô trong này. Ngồi ở ngoài kia cầm cái điện thoại hoài hồi muốn gụng cái tay. Thì tôi lại tiếp tục nói với các anh chị về cái vấn đề gọi là về cái giáo dục của tôi. Cái giáo dục mà tôi đang áp dụng cho nước Việt Nam, cái nền giáo dục mới đó. Mà mấy hổng gài là gây tai tiếng rồi bị trúng chữ rủa rồi tùm lum tùm la, đó là cái nền giáo dục đó đó. Bên tôi á, cắt hẳn một ông thứ dưỡng luôn. Tôi quy tụ hàng ngàn giảng viên về đó, về trung ương để mà nghiên cứu. Ở đây á, tôi soạn ra một cái cuốn sách á, mà các anh chị biết á, là soạn một cái cuốn sách nó rất là khó chứ không phải chơi đâu các anh chị. Tôi không biết á, những cái thế hệ trước họ soạn như thế nào thì tôi không cần biết. Nhưng mà bây giờ cái thế hệ của tôi á, là tôi bắt buộc phải nghiên cứu. Thấy không? Như anh muốn soạn ra một cái bài số 1 đi, cho một cái lớp 1 gọi là 7 tuổi đó. Anh dạy cái buổi đầu tiên 45 phút, một cái tiết học đầu tiên thôi. Là tôi yêu cầu anh phải thử tới thử lui trên dưới 10 lần. 10 lần. Anh dạy cho 10 cái lớp khác nhau. Rồi anh kiểm tra ngay cuối buổi đó, coi người ta như thế nào. Tức là cái dung lượng kiến thức ở trong cái bài đó đó, nó truyền đạt cho người ta đó. Người ta có hiểu chưa? Không, hay là anh chọn anh cứ cắm đầu anh soạn rồi người học thì kệ cha nó học kiểu gì nó học. Anh phải nghiên cứu mới được chứ. Anh dạy người ta có hiểu chưa? Hay là anh dạy trên mây rồi người ta lừng sừng ở chân chính giữa rồi cuộc đời nó ở dưới đất rồi xong rồi đó nãy nay nó đi. Thấy không? Bao nhiêu người đã tốt nghiệp và bao nhiêu người đã dở mộng ra đó. Thấy không? Bao nhiêu người mình cứ nghĩ là mình tốt nghiệp đại học loại giỏi, thậm chí ở trường Harvard của Mỹ kìa. Nhiều du học sinh ở Việt Nam nè, họ đi qua bên bển đó, họ đi qua bên Harvard họ học đó. Cuối cùng về làm gì? Còn thua chiếc dép của tôi nữa. Thua đôi dép tổ ong tôi mới mua nè, tôi nói thiệt. 30.000 thôi. Cái bằng đại học của họ thua đôi dép của tôi thề luôn. Có biết cái gì đâu. Qua Mỹ thì sống không được. Không, về Việt Nam á, thì trên mây, đứng trên mây á, ngồi kêu xe mấy cái đường cao tốc hàng ngàn tỷ, tiền đâu? Việt Nam tiền đâu? Không mà nói chuyện trên mây dưới gió gì không? Đi học tốn tiền tốn của, không làm được cái gì. Không hiểu gì chứ, không hiểu nước Mỹ mà thậm chí không hiểu nước Việt Nam. Đó, cái trường phái đó đó, học ở trên mây đó. Thì cuộc đời thì ở dưới đất, rồi đứng chính giữa, lưng sừng vậy nè, đi giống như bóng ma vậy. Đó, đi như những bóng ma dắt dưỡng ở trong phim Tàu đó. Những bóng ma họ bay phấp phới trên nóc nhà rồi vậy đó, đi vậy đó. Có biết trời đất gì đâu. Không, nhiều lắm nha, cái vụ mà du học sinh này nhiều lắm. Du học sinh đó đi học xong về rồi thè lưỡi ra cắn chứ làm gì. Có biết cái trời đất gì đâu à. Thậm chí các anh chị bên nước tư bản luôn, các anh chị cũng đào tạo kiểu vậy thôi. Việt Nam bắt chước các anh chị mà. Còn bây giờ tôi sửa lại, tôi bắt buộc phải nghiên cứu, phải dạy qua một thời gian đó rồi coi người ta có hiểu chưa, phải không? Thậm chí luôn những vùng miền khác nhau, như miền Bắc khác đi, miền Trung khác đi, miền Nam khác đi, là anh phải thử nghiệm ở ba cái lứa học trò khác nhau, nghĩ là cũng đều là lớp 1, đều là 7 tuổi, đều là một tiết học 45 phút, nhưng mà các anh quy tụ của người ba miền rồi các anh nghiên cứu coi cái hiệu quả nó như thế nào, sau đó các anh chị mới đưa ra một cái quyển sách gọi là chân thực nhất mà người ta có thể hiểu được. Nó quan trọng lắm đó nha, tại vì cái giáo dục đào tạo nó luôn là cái nền tảng của xã hội. Nếu không có giáo dục, phải không, cái xã hội đó nó không gọi là văn minh đâu các anh chị. Mà cái quan trọng mình dạy ở đây không phải là mình chạy vô trong cái trường Harvard, nó không phải là như vậy. Không phải là mình chạy vô cái trường có tiếng, giống như ở đây đi mình vô Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh, Đại học Kinh tế Hà Nội giống như vậy đó. Không phải là mình chạy vô cái trường nào, mà quan trọng là mình có hiểu cái người ta dạy không. Chứ không phải mình vô cái trường như hồi đó tôi học trường Đại học Tây Đô đi, cái cuốn sách về kinh tế nó chỉ về thôi, nó có chút xíu thôi, chưa đầy phân, như đầy 1 cm đó các anh chị. Còn cái cuốn sách đó bên kinh tế bên trường Đại học Cần Thơ nó dài thậm chí tới cái này, là 3 phân tới 5 phân. Nhưng mà tôi thử hỏi bây giờ nói về vấn đề kinh tế luôn, tôi chấp những người Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh luôn, đã nói qua tôi chưa? Chưa bao giờ làm được chuyện đó. Thì như vậy tôi hỏi cái nền giáo dục của các anh chị là nó đang ở đâu? Nó đang ở trên mây. Thậm chí cái trường phái khởi nghiệp mà tôi mở ra đi, từ năm đầu tới giờ đi, cho tới thẳng cái thời điểm này luôn, tôi chưa thấy ai mà mở được cái doanh nghiệp mà gọi là có thể mà thoát được cái bóng của doanh nghiệp của tôi khởi nghiệp hồi năm 2016 đó. Là tôi khởi nghiệp với vốn đầu tư 100 tỷ, 5 triệu đô la đó. Còn hiện tại bây giờ có ai khởi nghiệp qua cái độ đó chưa? Có ai khởi nghiệp qua chưa? Qua cái số vốn khủng khiếp đó chưa? Chưa có. Các anh chị không hiểu, các anh chị không hiểu gì hết. Các anh chị gài, các anh chị đi lấy cái bằng thôi.
Nhưng mà cái bằng có là cái gì đâu. Như ông Bill Gates ông cần gì cái bằng, ông hiểu là được. Tức là mình phải đi tìm ra cái gọi là cái chân lý của cuộc đời mình hiểu là được hết. Còn mình không hiểu hả, thì mình có 80 cái bằng cũng thua có đôi dép tổ ong 30.000. Tôi thề luôn, các anh chị đi mua đôi dép này mang đi còn có nghĩa. Thiệt, có 80 cái bằng cũng không có làm được cái gì đâu, chỉ tốn tiền tốn của thôi, tại vì mình không có hiểu. Thấy không? Ở đây mình ví dụ đơn giản như ông Michael Dell, ông Bill Gates đó, mấy ông đó có bằng cấp gì đâu, nhưng mà mấy ông hiểu. Giống tôi đây nè, học đại học 6 năm này rồi sao, ở lại nè. Thấy không? Hồi đó đáng lẽ tôi nghỉ rồi, tức là tôi hiểu rồi, tôi muốn nghỉ rồi, chứ không phải là tôi nản mà tôi nghỉ. Mà tại vì ở Việt Nam này, tôi nói thiệt với các anh chị, tôi mà không có bằng đại học chắc tôi đi móc bọc luôn quá, tại vì người ta không tin những lời tôi nói. Và hiện tại tôi coi cái bằng đại học chỉ là một cái minh chứng là con lại mấy ông nội là con đã tốt nghiệp đại học đó, là con nói tin tưởng được. Chứ để thôi đủ phòng này không có cái bằng, cái mấy ông nội tôi, mấy ông nói thôi thằng đó nó dốt, nó biết què vậy đâu mà nó nói chuyện thôi thấy mẹ luôn. Là hồi đó sợ con nhiều, bởi vì mới đi học đang lấy được cái bằng, nhiều khó khăn gian khổ cái nào cũng phải gán. Chứ hồi đó tôi chán cái nền giáo dục, tôi nói thiệt chứ các anh chị, vô tôi muốn phun nước miếng rồi tôi đi về. Dạy con mẹ gì đâu mà có hiểu được cái gì đâu, mà dạy trên mây với gió gì đâu không. Còn gặp mấy ông du học về, mấy ông nói chuyện còn đâm lao ác nữa. Mấy ông du học bên Mỹ đến bên Canada về đó, mấy ông nói chuyện thôi luôn. Ý như là mình có một cái nguồn tài nguyên vô tận vậy đó, mình muốn làm gì mình làm, tiền mình là tiền kho mà, giống vậy đó. Mà trong trong giáo dục người ta có dạy, trong nền kinh tế người ta có dạy mình phát triển cái bản thân mình và mình phát triển cái doanh nghiệp của mình trên một cái nguồn lực hữu hạn thôi, tức là những cái gì mình có thôi. Chứ mình đừng nghĩ thế giới này là của mình, thế giới này là của mình hồi nào. Mà mấy cha đi du học ở nước ngoài, và mấy cha hay có thái độ đó, hay có cái tư tưởng đó lắm, tức là nghĩ là mình, cái thế giới này là của mình, tiền bạc của người ta là của mình hết chứ không gì. Nó buồn cười ở nhiều nhiều cái lắm. Đó thì tôi yêu cầu là chỉnh lại cái đó, và họ cuối cùng nguyên một năm 2017 đó là cái bên cái ông thứ trưởng gì đó, tôi quên tên rồi, nhưng mà đã chỉnh lại và đã ra cái cuốn gọi là tiếng Việt, công nghệ giáo dục tiếng Việt lớp 1 đầu tiên. Nó khác lắm, nó không có giống được cái nền giáo dục hiện tại đâu. Khi mà các anh chị đâm vô, các anh chị nghiên cứu đi, các anh chị mới thấy nó khác. Các anh chị nghiên cứu cả cái bài giảng đó rồi, các anh chị mới áp dụng với những cái lứa người khác nhau. Ở đây lứa người không phải là lứa tuổi nha, những cái lứa người khác nhau là những cái người ở miền Bắc, miền Trung rồi đó, mà tôi biết rằng nước Mỹ vẫn có như vậy. Tức là mỗi miền khác nhau, họ có những văn hóa khác nhau, rồi các anh chị mới đem áp dụng với từng cái miền đó đó, rồi các anh chị mới có được cái tổng thể, các anh chị mới ra được cái cuốn giáo trình. Công phu cỡ đó, đó thì cái giáo trình các anh chị nó mới có thể đi vô trong cái này nè, đi vô trong cái đầu của học sinh được. Chứ nếu không các anh chị biên soạn có dày cỡ nào thì cũng dục bỏ, không có làm gì được. Tại vì học sinh các anh chị không hiểu, mà các anh chị, cái người quan trọng là cái gì? Cái quan trọng của giáo dục là cái gì? Là con người, chứ không phải là cái cuốn giáo trình, phải không? Quan trọng là con người thôi, bởi vì mình dạy sao cho ta hiểu, chứ không phải là cái cuốn giáo trình dày, hay là cái trường đó 100 năm 1000 năm thì cũng không nghĩa lý gì hết đấy, không có nghĩa lý gì chứ, phải không? Và cuối cùng là sao? Việt Nam bây giờ cải tổ là một cách, tôi nói thiệt với các anh chị luôn, mà hình như là trong gần 4.000 năm từ thời lập quốc tới bây giờ chưa bao giờ giáo dục Việt Nam nó lại cải tổ cái kiểu đó, và thế giới cũng không có cái kiểu đó luôn. Ở đây tôi dạy cho người ta biết, và tôi bắt người ta phải biết, tôi bắt người ta phải suy nghĩ. Giống như đọc cái câu học nữa học mãi, phải không? Là phải suy nghĩ ra câu thứ hai. Tôi không cần biết cái câu ABC gì đó, phải suy nghĩ, viết đại cái câu gì đó cũng được. Tức là phải dùng cái này. Mà khi mà vận động cái này rồi á thì mới nhớ được. Chứ học một cái lừa ra đó, người ta dạy 1 cộng 1 bằng 2 vậy cái, mà tôi hỏi thiệt các anh chị luôn, 1 cộng 1 bằng 2 các anh chị đếm hết trơn đi, là tất cả mọi người đều trả lời như vậy. Chứ đâu ai trả lời 1 cộng 1 bằng 3 trừ 1. Đâu có ai trả lời gì. Đâu có ai trả lời bằng 1 cộng 1 mà bằng 4 trừ 2. Họ không bao giờ trả lời như vậy. Tức là mình là sao? Tại vì nó có nhiều đáp án lắm. Mình phải tìm cái khác đi, cái khác của cuộc đời mình, cái chân lý của cuộc đời mình nó nằm ở đâu. Đó, mà nếu mà các anh chị muốn biết rõ hơn á, thì các anh chị cử một tổ đi, các anh chị qua Việt Nam nè. Ở đây nè, bên tôi đang nghiên cứu mầm bên này nè, đang cải tổ nè. Mà tôi biết các anh chị cũng mắc ngay chăng cái chỗ đó thôi chứ đường nào. Các anh chị dạy cho người ta về chân lý, đọc rất là nhiều sách. Tại sao các anh chị nghĩ là một người bác học phải đọc nhiều sách? Như tôi đây nè, tôi cải tổ cả cái chế độ xã hội chủ nghĩa, tôi đưa lên thế giới đại đồng luôn, mà
hiện tại là cả thế giới đều đang chấp nhận cái chuyện đó. Thậm chí tổng thống Mỹ luôn, thậm chí thủ tướng Angela Merkel luôn, tổng thống Emmanuel Macron, hoặc là bà Theresa May, hoặc là ông Putin, ông Tập Cận Bình đó, ông Shinzo Abe, ông Moon Jae-in, nhiều lắm. Tất cả mọi người đều chấp nhận cái chuyện đó, phải không? Vậy tôi có được gọi là một nhà khoa học không? Có được gọi là một nhà bác học? Nhưng mà cái bằng cấp của tôi nó lẹt đẹt, cái trình độ của tôi chả là gì đó. Cái đó nó quan trọng lắm nghe các anh chị. Nó không phải cái giáo dục mà các anh chị đi sai hướng. Cái giáo dục, một là các anh chị đi là điểm số, thứ hai là các anh chị đi về bằng cấp, thứ ba là các anh chị đi về gốc tích của những cái trường. Cái trường nào lâu đời thì sao, còn cái trường nào mà mới mở thì sao? Không nên, cái chuyện đó không nên. Giáo dục là con người, là những cái người được đào tạo bước ra của cái trường đó đó, làm được cái gì, hiểu được cái gì, rồi mới làm được cái gì. Mà nếu mà không hiểu thì không nghĩ làm luôn đi. Thì mấy người đi du học về đó, các anh chị hỏi hết trơn thử cái, hết trơn Việt Nam luôn. Tôi nói sợ cái cánh du học người ta mắc cỡ thôi, mình tôi nói thiệt thôi, tôi đâu nói dốc làm gì. Cái cánh du học luôn về đây làm được gì ngoài cái chuyện trưng cái bằng du học ra, rồi đòi mức lương trên trời dưới biển đó, ngoài cái đó ra làm được cái gì? Làm kinh tế thì làm gì đó, chuyện phái khởi nghiệp tôi mở ầm ầm đó, các anh chị nhảy ra làm cái công ty cho tôi coi coi. Các anh chị du học mà đại học Harvard Mỹ mà kinh tế ầm ầm bên bển đó, mà các anh chị không học được hả? Không, hay là các anh chị không hiểu? Chỉ cái duy nhất một chuyện là các anh chị không hiểu. Các anh chị chỉ qua đó học cho có, tốn tiền rồi chơi vậy rồi, chứ đâu có làm gì. Không, đâu có biết cái gì đâu, có hiểu cái gì đâu mà đem về đây mà áp dụng cái gì được đây. Không, bên kia người ta có rất là nhiều cái hay đó, kinh tế người ta tự do, thế giới người ta tự xưng người ta là văn minh luôn đó, là các anh chị biết rồi đó. Mà có cuộc qua bển bao nhiêu năm bây về cũng như không. Vì đi làm gì? Thấy không? Tôi ở đây tôi bỏ mấy trăm triệu đây tôi đi nhậu, có nghĩa nữa, mua bia uống chơi, nó khép bết rồi đó, Budweiser rồi đó, mua uống chơi. Mắc mớ đi học, đi du học làm gì, có biết gì nữa đâu mà đi du học, có hiểu ở đâu, không hiểu rồi học làm gì. Phải không? Ở đó chỉ ở đây có hai trường hợp. Một là những cái người hiểu rồi là họ sẽ nghĩ như ông Michael Dell đó, Bill Gates đó, với tôi nè, tôi cũng muốn nghĩ nữa nè, chứ không phải chơi đâu. Mà hồi đó nếu mà tôi nghĩ phải không, là tôi đi móc bọc luôn. Ở cái xã hội Việt Nam họ không chấp nhận cái chuyện đó, tại vì tôi không có tiền, tôi nghèo, mà tôi lại không có bằng đại học nữa, thì thiên hạ này người ta chứa tôi ở cái chỗ nào, buộc lòng tôi phải lấy ra. Chứ đáng lẽ hồi đó tôi nghĩ rồi, là các anh chị biết rồi đó. Đó. Còn những cái người mà họ không hiểu, họ cắm đầu họ học, họ tưởng đâu là họ học là họ hiểu, nhưng mà không phải. Các anh chị học cái của người ta, các anh chị không bao giờ hiểu. Không, chỉ khi nào các anh chị phải có cái trải nghiệm cái của các anh chị, nghĩa là các anh chị học cái câu đó rồi các anh chị lại trải nghiệm lại những cái mà của các anh chị đó, thì các anh chị mới hiểu thôi. Chứ còn ngoài ra là tôi xin thưa với các anh chị học suốt đời cũng không hiểu đâu. Còn cái nền giáo dục này á, cái này là cái công nghệ giáo dục mới nha, mà các anh chị mà muốn qua đây mà các anh chị mà nghiên cứu với Việt Nam đó, là cái vấn đề mà gọi là bản quyền gì đó, thì các anh chị tự thương lượng với họ đi, tự thương lượng với những nhà giáo đang nghiên cứu tại đó đó. Chứ cái này tôi đâu có nghiên cứu đâu, tức là cái ý tưởng của tôi nhưng mà tôi không có trực tiếp nghiên cứu, cái bản quyền không phải là của tôi, họ chỉ làm theo cái sự hướng dẫn của tôi thôi đó. Còn cái chuyện mà hợp tác như thế nào đó, công nghệ giáo dục hoặc là trang thiết bị gì, các anh chị cứ đàm phán với họ. Đó là chỉ có hai cái chuyện này thôi. Tức là một á, là khoa học công nghệ, là ở đây là chúng tôi làm sao rồi tôi mới giới thiệu với các anh chị, đây là các anh chị bên bển làm sao. Còn ở bên đây em là về cải tổ giáo dục, là hiện tại là chúng tôi chú trọng cái sự lao động của mỗi con người, chứ chúng tôi là không có chú trọng cái sự là gọi là học hỏi. Ở đây mình không học hỏi, tức là mình nghe cái câu của người ta hay đó, biết là người ta hay rồi đó. Như nguyên lý chủ nghĩa xã hội mới này ai không biết là của tôi, Phan Minh Hải nè, ngày mai người ta lại ra một cái gì đó rồi sao? Thấy không? Mình phải cho phép người ta suy nghĩ chứ. Tức là họ không thể nào mà trở thành vĩ nhân được, tôi cũng vậy, nhưng mà cũng nên suy nghĩ một cái gì đó khác lại cho cuộc đời mình. Rồi từ cái nền giáo dục đó nó mới ăn ra cái nền tảng xã hội, lúc đó nó sẽ cải tổ liên tục, cái xã hội tự chạy theo các anh chị. Các anh chị không cần phải đè đạp của người ta, các anh chị không bắt người ta chạy. Người ta một khi các anh chị đã đào tạo người ta hiểu được rồi, người ta biết được người ta cần phải làm cái gì cho cuộc đời mình rồi đó, là họ tự làm. Các anh chị đâu có cần đè họ làm gì, họ cũng tự làm. Tại vì các anh chị dạy họ mà, các anh chị dạy cho họ cái cách làm đó mà. Thì khi mà họ hiểu rồi thì họ tự làm, họ đợi ai bây giờ?
đó, chứ mình đâu có phải là mình bắt người ta như các anh chị bên đó. Các anh chị nghĩ là các anh chị đè đạp điểm số, hoặc là các anh chị phải là đưa ra những cái trường gọi là trường danh giá gì này kia để mà cho người ta theo học rồi này kia, để người ta khám phá, người ta tìm tòi rồi kia. Nhưng mà nói thiệt với các anh chị luôn, làm gì người ta không có hiểu. Người ta không hiểu thì người ta làm có được đâu. Mà người ta làm không được thì xã hội đâu phát triển, buộc lòng các anh chị phải đè cho người ta làm, chứ là bí bức quá để cho người ta làm. Đó là cái thế giới tư bản họ đang làm gì. Còn bên đây á, họ không hiểu, họ không làm được thì chính phủ làm hết. Chính phủ đùm bọc. Bên đây là vậy đó. Tức là bên các anh chị thì đè cho người ta làm, còn bên đây chính phủ giang lưng ra làm để mà đùm bọc. Tức là con cháu nó dở quá giống này kia vậy đó. Đó là ăn vô cái sự gọi là đào tạo của các anh chị đó. Cái nền giáo dục nó quá bết bát, dạy người ta không hiểu gì trơn, người ta đâu biết gì đâu mà người ta làm. Mà tôi cũng chưa kể được cái vấn đề mà dạy con của người phương Đông với vấn đề dạy con của người phương Tây. Hai cái chuyện đó là nó khác nhau nha các anh chị. Hai cái nền tảng đó nó khác nhau hoàn toàn nha. Nhưng mà thôi để lát nữa đi, chiều chiều vậy đó đi, rồi tôi sẽ nói tới cái vấn đề gọi là công đoàn và văn hóa phương Đông và phương Tây. Vấn đề công đoàn là hiện tại là cái ông chủ tịch công đoàn của thế giới đó, ông đang ở Việt Nam, ông ghé thăm Việt Nam đó. Thì cảm ơn các anh chị bên thế giới tư bản đã ủng hộ về cái cuốn nguyên lý chủ nghĩa xã hội mới của tôi. Chân thành cảm ơn. Với lại là tôi đã chuẩn bị đồ đạc rồi, tức là cuối tuần này là tôi sẽ lên đường đi du lịch vòng vòng. Tại vì tôi nói từ đây tới cuối tuần chắc cũng hết ý rồi, thì tôi phải động đậy ra để mà tôi suy nghĩ. Với lại bây giờ tôi ở đây với lại là để mà tham dự đám tang của chủ tịch nước Trần Đại Quang, thì cho qua cái đám tang đi, rồi tôi muốn đi đâu thì tôi đi. Rồi chào các anh chị, chúc các anh chị thành công. Còn cái chuyện về văn hóa phương Đông phương Tây và công đoàn thì tôi sẽ nói thêm vào cái video clip kế tiếp.